Xin kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Một ngày bình an sẽ đến với tất cả mọi người. Trân trọng giới thiệu đến quý vị truyện ngắn Đàn bà ai cũng đẹp cả của tác giả Tràm Cà Mau. Bây giờ xin mời quý vị cùng lắng nghe. Bà Long than thở với chồng: không biết thằng Hưng nhà mình thuộc trường phái mỹ thuật nào mà khen con Dung là đẹp, khen lấy khen để, đang còn con gái mà đã mập phì, hai má núng nính, hai mông nở bành ra tổ bố, cái bụng đầy cả mỡ mồng. Mai sau có một hai con thì cũng chẳng khác nào cái bao tạ gạo biết đi mà thôi. Ông Long chồng bà liếc nhìn vợ và cười chúm chím. Một lúc sau mới trả lời: tôi nói bà đừng có giận và buồn. Thằng Hưng cũng có cái óc thẩm mỹ của tôi ngày xưa. Hồi đó tôi thấy bà tròn như trái banh, ngon như miếng chả thì tôi mê ngay và nhất quyết làm quen cho được, cưới làm vợ. Con Dung nó có vài nét giống bà nên thằng Hưng thích. Nó thấy mẹ nó đẹp nên nó thấy người giống mẹ thì mê ngay. Bà gắt: ông nói con Dung giống tôi à? Giống ở điểm nào? Thế có nghĩa là tôi xấu xí lắm hay sao? Ông nhục mạ tôi phải không? Ông Long vội cãi chính: ai mà dám nhục mạ bà, có to gan bằng trời. Tôi nói bà đẹp theo lối phúc hậu, có da có thịt đầy đặn. Con Dung cũng đầy đặn, nó có nụ cười giống bà, chỉ có chừng đó thôi cũng gọi là giống rồi. Bà cũng biết rõ quan niệm về cái đẹp, cái xấu rất mơ hồ, không có tiêu chuẩn nào rõ rệt cả. Dưới con mắt tôi thì bọn người mẫu ngày nay không đẹp. Nếu để cho tôi chấm điểm thì có rất nhiều đứa chưa đạt mức trung bình, và có nhiều đứa thì bị cho là xấu. Đẹp cái nỗi gì mà mặt mày thì cứ vên vên viu vao hốc hác, gầy gò như bộ xương bó củi, như một lũ thiếu ăn đói khát mới đi tù cải tạo về. Đi thì cà lắc như bị tật nguyền, có đứa cứng đơ như khúc gỗ trời trồng. Nhưng với thiên hạ, với ban tổ chức thì bọn này đẹp đáo để, bọn này là tiên Nga. Thằng Hưng nhà mình thấy con Dung đẹp thì cũng đúng theo ý của nó. Bà Long cười nói theo ông chồng: tôi cũng không đồng ý với cái quan niệm đẹp ngày hôm nay. Mấy con nộm ốm tăm ốm teo mà mặt thì vên lên, cho rằng ta đây là đẹp, nhưng mập quá cũng xấu. Đúng, không lẽ bọn đàn ông con trai ngày nay thích ôm những bộ xương, những bó củi, cấn cái làm đau mình mẩy, hơn là ôm những thân thể mềm mại êm ái chăng? Bà Long cười trêu ông chồng: tôi biết rõ ông cứ thấy ai mập thì khen đẹp, không cần mặt mày có cân đối, hàm răng nụ cười, mắt mũi có thanh tú hay không. Tiêu chuẩn của ông xem bộ dễ dãi quá chăng? Không phải, bà đừng nói quá, đừng phóng đại. Tôi đâu thấy mấy bà mễ, bà Mỹ mập mà khen đẹp đâu. Mấy bà này da thịt bùn nhùng, mỡ bụng chảy suốt một đống gần thấu đầu gối. Nhìn phía trước mà cứ tưởng cái mông thụng phía sau, cân nặng mấy trăm ký. Nhưng đừng tưởng nhé, cũng có người thấy mấy bà này là đẹp nên họ cưới về làm vợ. Các bà mập này họ biết và mặc cảm vì cân lượng dư thừa của họ, nhưng trong thâm tâm họ cũng nghĩ là họ đẹp, đẹp ở một khía cạnh nào đó. Cũng đúng chứ đâu có sai, bởi cũng không có ít người ngưỡng mộ cái nhan sắc đầy đặn màu mỡ đó. Ông Long ngừng một chút rồi nói tiếp: bà cũng biết rõ vào thế kỷ trước, nhiều họa sĩ trứ danh đã để lại những bức tranh bạc triệu vẽ toàn người mập. Bà nào cũng bụng đầy mỡ, tay chân khúc nần tròn ú, mặt mày thì đầy đặn, má cằm 2-3 lớp. Như thế là đẹp lắm đó. Tụi trẻ ngày nay gọi là nét đẹp dày cơm. Bên Tàu ngày xưa cũng có bà Dương Quý Phi mập ú mà được liệt vào một trong 4 người đẹp bậc nhất của nước Tàu từ trước đến nay. Người Tàu gọi là tứ đại mỹ nhân, tức là 4 người đàn bà đẹp nhất.
cũng có bà mắt hí lá răm, môi không có, được các văn nhân thi sĩ tả lại là mắt lá răm, môi mỏng như sợi chỉ. Môi mỏng vào thời đó thì đẹp, còn ngày nay các bà thì phải đi bơm môi cho đầy ra cho khiêu gợi. Thành thử biết đâu một cô nào đó đối với kẻ này thì xấu xí như con ma só, nhưng mà đối với người khác thì lại là tiên nga dáng thế. Quan niệm về cái đẹp tùy thời tùy người, nhưng có điều là thiên hạ hay a vua chạy theo thời. Một người hô hoáng lên đẹp như thế là đẹp, hai ba người hô theo, và sau đó cứ thế mà thành ra cái mốt của thời đại, đôi khi thành quan niệm mỹ thuật lâu đài trong xã hội đó. Tôi không tin vậy, ông có bằng chứng nào không? Có chứ, bà cũng đã cùng tôi xem phim tài liệu chiếu về một xứ bên châu Phi. Bà có nhớ không? Ở đó cô gái nào có mặt dài như mặt ngựa thì được xem là đẹp. Mặt càng dài càng đẹp. Ai mà mặt ngắn xem như là xấu xí nhất. Những kẻ có khuôn trăng đầy đặn nét ngài nở nang như Thúy Vân, Thúy Kiều của cụ Nguyễn Du mà qua đó bán mình 1 đồng không ai mua, chứ đừng ham mà nói chuyện ngàn vàng. Cũng có nhiều xứ quan niệm rằng môi dài như mỏ vịt là đẹp, cho nên họ căng môi ra, dùng một miếng gỗ to như cái dĩa nhét vào lỗ thủng khoét trên môi mà căng. Môi càng dài thì càng đẹp. Giai nhân của họ là bọn môi lòng thòng, che hết phần cằm tận xuống cổ. Những người đẹp môi mỏng như sợi chỉ của nước Tàu thời xưa qua các vùng châu Phi này trở thành kỳ hình dị tướng, không ai muốn dòm ngó. Bên Thái Lan và Miến Điện có vùng đàn bà dùng vòng kiềng chồng lên nhau, căng cổ cho dài ra như cổ rắn, càng dài càng được đàn ông ưa chuộng, lác mắt mê tơi. Các bà hưu cao cổ này với mình thì chướng mắt lắm, nhưng với nhãn quan của bọn họ thì là đẹp không bút nào tả hết. Bà Long hỏi ông chồng: vậy theo ông thì vợ mập vợ gầy có những ưu khuyết điểm nào? Ông Long cười khà khà và nói: có được một bà vợ mập, da thịt mềm mại thì ôm không đã lắm sao? Mấy bà này mùa đông thì ấm áp, mùa hè thì mát mẻ. Nhưng có điều phải cẩn thận khi ngủ, đề phòng tối đa, để lỡ ngủ say, các bà có lăn qua thì mình không dẹp lép thành cái bánh tráng như bị xe hủ lô cán. Có bà vợ gầy, ôm vào toàn xương sóc và da, ôm như bó củi khô, đau ngực đau thân lắm, nhưng lại đỡ tai nạn thảm khốc. Mấy bà gầy thường khó ăn khó ngủ, nên tính tình cũng ít khi vui cười dễ dãi. Tôi để ý thấy mấy bà mập thường hay cười, thấy cái gì cũng cười hiếp mắt, tính tình vui vẻ, ăn được ngủ được, nên có lẽ ít cằn nhằn mấy ông chồng hơn. Lẽ tất nhiên không phải ai cũng vậy, có nhiều bà gầy đét mà tính tình dịu dàng, ngọt ngào, vui vẻ, không hề than vang trách móc ai cả. Gầy mập không phải là yếu tố chính để ảnh hưởng đến tính tình. Bà Long cắt ngang: không phải mấy ông ôm vợ gầy như ôm con mèo nhỏ gọn gàng trong vòng tay, còn ôm mấy bà vợ mập như ôm con gấu Bắc Cực, tay không hết vòng ổng le sao? Mà theo ông thì tôi có mập quá lắm không? Không, nếu so với mấy bà mễ, mấy bà Mỹ đen, Mỹ trắng nút đít mỡ mòng thì bà đã là quá thon thả. Bọn mập này chỉ ước mơ có được một thân thể gọn gàng như bà mà thôi là mừng như lên tiên. Bà nặng 180 cân anh, là cỡ 75 kg, thì đã thấm vào đâu với các bà mấy 500-700 cân. Theo tôi, trọng lượng cơ thể bà là lý tưởng của một người đẹp trong mộng rồi. Bà Long cười hớn hở: thiệt không? Hay là ông nói cho tôi vui lòng? Thì đó là theo quan niệm của tôi, còn theo người khác thì có thể họ cho là bà chưa đủ cân lượng, hoặc cũng có thể là hơi mập cũng có, tùy người. Bà Long sung sướng vì câu nói mát ruột của ông chồng. Bà tiếp: thế thì không có tiêu chuẩn nào là đẹp cả sao? Thì cũng gần như vậy, cũng có một số tiêu chuẩn, nhưng rất chi là chủ quan, không chắc chắn. Tiêu chuẩn của vùng này
không giống với tiêu chuẩn của vùng kia, tiêu chuẩn của thế kỷ này không giống với tiêu chuẩn của thế kỷ sau, thay đổi mãi. Ở Việt Nam ngày trước, con gái chỉ cần có nước da trắng, tóc dài thì đủ để được cho là đẹp. Dù khuôn mặt, đôi mắt, sống mũi, làn môi có khuyết điểm cũng không sao, đừng sức môi lòi răng là được. Con gái da hơi đen, da nâu, mặn mòi thì không được ưa chuộng như ở Mỹ. Ở Mỹ người ta phải đi hấp da, phơi nắng cho da màu nâu đen. Càng bớt trắng thì càng đẹp. Mình ở Mỹ lâu cũng thay đổi quan niệm lúc nào mà không biết. Thấy da nâu cũng đẹp, đôi khi còn hấp dẫn hơn cả da trắng. Thậm chí mấy cô Mỹ da đen tuyền láng bóng cũng có vẻ đẹp riêng, đẹp không thua gì các cô da vàng da trắng. Hồi mới qua Mỹ, thấy mấy cô da đen được bầu làm hoa hậu Mỹ Quốc, các bà tức lắm, cho là tụi giám khảo nó mù, quán gà hay là thiên vị, không hiểu nổi. Nhưng sau khi ở lâu rồi mới công nhận và nhìn ra vẻ đẹp của các nàng kiều nữ da đen màu cột nhà cháy này. Đó, bọn heo thì thấy mõm dài, mũi to nhớp nháp, răng nanh lòi ra là đẹp, là mỹ miều. Chúng nó mà thấy Tây Thi Thúy Kiều là xấu xí dị kỳ, không có anh heo nào thèm để mắt nhìn ngắm đến. Bọn chồn cáo thấy cái mỏ nhọn hoắt, có râu tua tủa là tuyệt vời. Thấy cái miệng ngắn trơn tru của mấy bà minh tinh màng bạc thì chúng xấu hổ lắm. Bọn cá sấu thấy cái mồm dài thòng, răng lởm chởm như lưỡi cưa thì là duyên dáng vô cùng. Bà Long vặn lại: thế sao đàn ông Á Đông ham chuộng nhan sắc của các bà Tây Phương? Nào là mắt to, mi dài, mũi cao, miệng môi đỏ thắm gọi là nét đẹp Tây Phương, đem cả vào thơ phú nữa. Thì cũng có nhiều người thấy vậy vì lạ mắt, vì ảnh hưởng của văn học nghệ thuật. Nhưng khi ở lâu và nhìn kỹ thì những nét đẹp gọi là Tây Phương này tôi thấy nó hơi thô, không còn đẹp và hấp dẫn như các khuôn mặt đàn bà Á Đông. Khuôn mặt Á Đông tuy có bành bành trớt trớt nhưng lại dễ nhìn hơn, không quá đậm nét đến độ bí xị của mấy khuôn mặt mập mạp hay khô khan cằn cỗi hốc hác của dáng mặt gầy. Có lẽ cũng có nhiều đàn ông Tây Phương ưa chuộng khuôn mặt bánh dày của đàn bà Á Đông, nhưng có lẽ đa số họ thấy đàn bà họ là đẹp hơn, dễ nhìn hơn, bởi vì họ đã quen nhìn mẹ, nhìn bà nội, bà ngoại, chị em của họ, thấy những nét đáng yêu quen thuộc đó thì bị tự kỷ ám thị. Họ thấy hao hao giống họ là đẹp, và có lẽ không có bà nào, cô nào tự cho họ là xấu cả. Vì mỗi ngày họ nhìn họ trong gương soi riết rồi thành quen, không thấy cái xấu nữa và yêu thương cái đẹp, cái nét mặt đó, cái dung nhan đó. Bà Long hỏi tiếp: có phải vì vậy nên thường thường vợ chồng có nhiều nét giống nhau không? Và khi lần đầu tiên họ gặp nhau mới thấy mặt là đã thấy như quen nhau từ kiếp trước, tưởng như có hò hẹn từ lâu và do đó mà cú sét ái tình giáng xuống. Cả hai đều ngất ngây, nhưng họ không biết là họ đã tự yêu mình quá nên yêu ngay người có những nét giống mình. Ông có nói đàn bà con gái ít ai thấy mình không đẹp. Thế thì sao có một nữ thi sĩ nào đó làm cả tập thơ cả gan lấy nhan đề là "Tôi là gái trời Bắc xấu"? Ông Long cười ngất và đáp: bà đã đọc tập thơ đó chưa? Nếu chưa thì khoan vội tin vào cái tựa đề. Nói thế chứ không phải thế đâu. Lấy một cái tựa đề hấp dẫn là nữ sĩ đó nổi tiếng ngay. Theo tôi biết thì nữ sĩ này không đẹp nhưng cũng không xấu. Thơ bà ấy cũng hay. Bà có thấy gì chính không? Vừa cười vừa viêu vao, mắt lác mập ú, mà khi nào dì cũng chê bai mấy người này xấu, người kia không đẹp, và tự cho rằng dì là người có nhan sắc, và Dượng Chính cũng thấy dì ấy đẹp nữa. Trong sách Tàu kể chuyện xưa có ông quan được vua yêu mến. Vua nghe ông này có bà vợ vừa già vừa chột mắt mà nhan sắc kém nên thương hại. Vua đem một cô gái trẻ đẹp gả cho ông làm vợ. Ông từ chối và thưa với vua rằng
Vợ tại hạ có một con mắt thôi là đủ rồi, không cần hai con. Đó bà thấy không, ai cũng thấy vợ mình là đẹp nhất thiên hạ, không đẹp sao lại cưới về, đôi khi còn chịu đựng cái mè nheo nạt nộ, chê bai phê bình đủ thứ. Hớp thêm một ngụm trà, ông Long nói tiếp: tôi cam đoan với bà, trên thế giới này không có một người đàn bà nào là không đẹp cả. Bởi thế nên bà nào cũng có chồng. Nếu có một cô nào đó dưới mắt người khác là xấu xí thậm tệ, thì cũng sẽ có một người khác cho rằng cô ấy là đẹp như tiên, hoặc có duyên mà mê mệt thương yêu. Bà Long cắt ngang lời ông chồng và hỏi: thế sao vẫn có nhiều người ế chồng suốt đời độc thân? Ấy, bà đừng nói chữ ế chồng mà xúc phạm và oan cho người ta. Thường những người đàn bà ở độc thân suốt đời, họ không phải thuộc loại thiếu nhan sắc. Đa số có nhan sắc trên trung bình hoặc là đẹp nữa. Họ không lấy được chồng, hoặc vì họ đặt tiêu chuẩn quá cao về người phối ngẫu, mà đặt cao quá thì khó tìm thấy. Hoặc vì họ quá trang nghiêm đứng đắn, không có gả con trai nào dám láng cháng đến làm quen tán tỉnh. Muốn lấy được chồng dễ dàng thì phải hơi lẳng một chút thôi, cho mấy anh con trai khỏi ngại khi mở lời làm quen. Nhưng đừng ngựa quá mà tự hạ giá mình và chúng nó khinh khi. Bà Long nạt ông chồng: này, ông nói như vậy mà nghe được sao? Thế có nghĩa là ngày xưa tôi có lẳng chút nào đâu mà vẫn lấy được ông? Ông Long nheo mắt cười: nếu bà không nói cười vui vẻ mà mặt mày trang nghiêm khó đăm đăm, thì bố tôi cũng không dám trêu chọc và làm quen. Không thì giờ đây không chừng bà cũng còn độc thân, đêm nằm ngủ một mình lạnh lắm và sợ ma nữa. Ông đừng có mà nói vậy. Không phải các cô gái quá nghiêm trang đều phải chịu cảnh độc thân cả đâu. Nhưng có lẽ cũng đúng phần nào. Nhiều bạn gái của tôi làm nghề dạy học, sống độc thân khá đông. Có lẽ vì mãi đóng vai nghiêm trang đứng đắn nên mấy anh không dám thả lời ong bướm. Và tuổi xuân đi qua không trở lại, già và xấu đi thì không có dịp lập gia đình nữa. Ông Long phản đối nói: tuổi nào cũng đẹp cả, trẻ thì đẹp theo trẻ, sồn thì đẹp theo sồn, già thì đẹp theo già. Nhưng đàn bà thì không có tuổi nào gọi là già hết. Một cô gái mới 17, 18 tuổi, dưới mắt một anh oắt con 15 thì là già cóc già đế, già có sạn. Nhưng một bà 70 tuổi vẫn là em gái ngây thơ, bé bỏng, dại dột của một cụ 85. Trẻ và già chỉ là tương đối, và đàn bà con gái ai cũng đẹp, cũng có thể là tiên nga dáng thế dưới mắt một người nào đó. Hai vợ chồng ông Long liếc mắt nhìn nhau cười thích thú. Bà Long nói tiếp: tôi đố ông, cái đẹp nào quý nhất? Ai mà không biết. Có phải cái đẹp bên trong, lòng nhân từ, tình thương và hy sinh của các bà mẹ, bà vợ là đẹp và quý nhất không? Bà đố dễ thế thì trẻ con nó cũng trả lời được. Truyện ngắn Đàn bà ai cũng đẹp xin được phép dừng lại ở đây. Chân thành cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Hẹn gặp lại mọi người vào lúc 5 giờ 30 sáng trên kênh Cô Khanh đọc truyện và lúc 20 giờ trên kênh Truyện Mới Mỗi Ngày. Xin chào.